Rồi tiếp theo video phần 2 hôm nay thì xin mời các bạn theo dõi các cái hiệu ứng chuyển cảnh và các cái hiệu ứng hoạt hình nhé. Hai cái hiệu ứng này làm cho cái video nó chuyển động mượt mà hơn và nó cũng sinh động hơn. Em mời các bạn theo dõi. Còn hai lệnh này nè là lệnh undo và lệnh redo. Nó tương ứng với lệnh là Ctrl Z và Ctrl Y. Cái biểu tượng nó quay qua bên trái này nè gọi là biểu tượng phục hồi. Nghĩa là ví dụ như trước đó một cái lệnh chúng ta có cắt một kỳ gì đó, bây giờ chúng ta ấn cái này thì nó sẽ phục hồi, nó không cắt nữa. Tức là mình làm một cái lệnh gì đó mà bây giờ lỡ mình không muốn thực hiện lệnh đó nữa thì mình ấn ở đây thì nó sẽ hủy cái lệnh đó. Đây ví dụ nha, chúng ta chọn một đoạn nè và dùng cái lệnh cái kéo để cắt nè, rồi cắt xong. Bây giờ chúng ta dùng lại cái lệnh undo, lệnh phục hồi đó thì nó không cắt nữa, rồi nó đã trả lại, nó không cắt nữa. Tuy nhiên nếu chúng ta nhấn lệnh redo Ctrl Y dài thì cái lệnh trước đó sẽ được thực hiện, nghĩa là nó lại cắt cái đoạn đó. Chúng ta nhấn thử ở đây nha, đó nó lại cắt như cũ đó. Vậy lệnh undo là lệnh phục hồi lại lệnh trước, còn lệnh redo là xóa bỏ lệnh undo, coi như lệnh undo không có hiệu lực, nó lấy lại cái lệnh trước cái lệnh undo. Rồi như vậy thì mấy cái lệnh ở trên này chúng ta nắm hết rồi ha. Bây giờ chúng ta nắm một số cái hiệu ứng của cái Camtasia đó. Hiệu ứng thứ nhất là annotation, nhấp vào đây ha thì chúng ta thấy các cái biểu gắn chữ nè, ABC nè, màu tím, màu cam, màu xanh, màu cam ha đó, rồi mũi tên vân vân, hoặc là chữ không, hoặc là chữ trên nền đen, hoặc là chữ đen trên nền trắng đó. Ví dụ chúng ta muốn chú thích cái gì cho cái hình ảnh này, ví dụ chúng ta chú thích đây là ống nhựa bình minh chẳng hạn ví dụ như dùng cái màu xanh này đi đó, chúng ta kéo thả ở vị trí này, lập tức nó hiện ở trên này ha. Sau đó thì chúng ta dời chỉnh vị trí và đưa con trỏ vào kéo cái đuôi nó nè, muốn chỉ vào chỗ nào thì chúng ta kéo, người ta chỉ vào cho nó phù hợp cái vị trí. Còn muốn chú thích thì chúng ta nhấp đôi chuột vào đây và nhập chữ cho thôi. Ví dụ ống nhựa bình minh. Qua bên đây thì chúng ta sẽ chọn quy định được màu chữ, rồi chúng ta chọn hết mấy cái chữ này ha. Đây ví dụ chúng ta khoái chữ màu đỏ chẳng hạn, chọn màu đỏ. Khoái đậm chẳng hạn, chọn đậm. Khoái cái phông chữ gì khác, không thích cái phông này đó, thì kéo xuống. Đây có rất là nhiều cái phông chữ đây. Giả dụ chúng ta chọn cái phông chữ chuẩn là Times New Roman này, đây phông chữ quốc gia này. Còn về độ dài, chúng ta muốn cái chữ này nó hiển thị bao lâu, dài như thế nào thì chúng ta kéo ra cho nó phù hợp. Ví dụ chúng ta muốn nó kéo tới đây thì mới hết đi thì chúng ta kéo nó ra tới đây, rồi và sau đó thì chúng ta chiếu ha. Đó hết. Con trỏ nó chạy vừa khuất cái là cái biểu tượng này nó sẽ mất nè, biểu tượng còn nè. Hút cái là biểu tượng nó mất đó. Thì annotation có nghĩa là vậy, các cái thêm những cái chú thích vào cho cái video. Còn độ dài ngắn của chú thích là do chúng ta kéo. Thông thường thì đối với những cái biểu tượng hoặc là cái tên, cái số điện thoại đồ của mình đó mà muốn để góc thường hay dùng cái tên cái chú thích này nè ví dụ nhập số điện thoại vô 0919 999999, ví dụ vậy, để dưới góc và muốn nó chạy suốt, muốn nó hiện nhỏ nhỏ và nó chạy suốt cái video thì chúng ta để từ đầu video chúng ta kéo dài suốt đến cuối video luôn đó, thì cái số điện thoại này nó chạy suốt đó. Thì cái annotation có nghĩa là như vậy.
Tiếp theo là cái transition, tức là cái hoạt động chuyển cảnh. Ví dụ như cái video mà chúng ta cứ chiếu đều vậy thì nó cũng chán. Trong trường hợp mà mình có nhiều cái hình ảnh nối tiếp nhau, để nó đỡ chán thì chúng ta cắt nó ra. Đây, ví dụ cái đoạn này ha, đây mình coi cái đoạn video gốc này. Đó, nếu thấy chán chúng ta có thể thêm cái hiệu ứng chuyển cảnh cho nó. Đây, chúng ta cắt video này ra, cắt là bằng lệnh này ha, hoặc là viết tắt là chữ S. Đây, cắt. Rồi đến đây chúng ta cắt thêm cái nữa, ví dụ vậy, cắt. Đến đây cắt thêm cái nữa, ví dụ vậy, cắt. Bây giờ chúng ta thử cái ba cái chuyển động dưới nè, cái này nha. Đó, ví dụ vậy, cái này vô đây, cái này vô đây, và cũng kéo dài ra chút xíu để cho thấy cái hiệu ứng cho nó rõ. Còn không thích thì để đúng cái nguyên thủy của nó, nguyên mẫu của nó. Rồi, đó là lệnh transition. Thêm một lệnh nữa nha. Thêm hai lệnh nữa đi, mấy cái lệnh quan trọng thôi. Cái thứ ba cũng khá quan trọng là cái animation này. Animation tức là cái hiệu ứng chuyển động, tạo cái hiệu ứng chuyển động cho cái đối tượng. Đó, ví dụ chúng ta bắt đầu từ đây đi. Đó, đây là cái hình cái nồi đây. Rồi ví dụ chúng ta mượn cái đoạn giữa này ha. Đó, rồi ví dụ xác định trên cái đoạn video này đi, chúng ta bắt đầu cho nó chuyển động là tilt left, chuyển qua trái ha. Rồi chúng ta kéo xuống thả vào đây. Thì chú ý mũi tên xanh này, chúng ta ví dụ cho nó kéo tới nửa cái đoạn, gần nửa cái đoạn này đi, là nó chuyển qua trái. Thử coi nha. Đây. Nấu một cái nước sôi chúng ta cũng dùng cùng một lúc để tháo được rất nhiều cái ống. Đó. Rồi tới đây chúng ta lại chuyển một nửa cho nó qua phải chẳng hạn, ví dụ vậy. Đây. Gắn vô đây. Chuyển tiếp qua. Rồi chúng ta coi nguyên cái đoạn này từ đầu tới cuối nha. Đó, nó chuyển qua phải. Còn nếu không thích các cái hiệu ứng này thì chúng ta xóa nó đi thôi. Đó, nhấp phải nè, nhấp phải, remove on animation, xóa tất cả các hiệu ứng. Hoặc là muốn xóa một cái nào đó để lại cái nào thì cũng được. Đó là hai hiệu ứng này. Ví dụ hiệu ứng scan up ha. Đây, kéo lên đây. Rồi sau đó chúng ta cho phóng ra tối đa để tìm hiểu về cái hiệu ứng này. Nó phóng lớn cái video ra. Scan to fit là phục hồi lại hình ảnh về nguyên trạng đầy đủ. Ví dụ chúng ta chọn một cái tilt left nha, tới đây, và sau đó ở đoạn này thì chúng ta muốn phục hồi về đầy đủ, phóng lớn lại. Rồi chúng ta chiếu thử nha. Đấy, đó là ý nghĩa của lệnh scale to fit. Phục hồi lại đầy đủ về đây màn hình trở lại. Cái lệnh cuối cùng khá hay, đó là Smart Focus, tức là chọn tiêu điểm thông minh. Ví dụ chúng ta chọn cái này đi, và sau đó thì chúng ta chọn, sau khi mà chọn Smart Focus này rồi nè, chúng ta ấn qua thẻ Zoom and Pan vào đây. Rồi cái bước đầu tiên là chúng ta có thể zoom, muốn zoom
Muốn chọn cái tiêu điểm nào rõ để chúng ta quay nó ở đây, ví dụ cái này. Muốn coi rõ cái này. Rồi, ở dưới này nó xuất hiện cái mũi tên xanh này ha. Rồi chúng ta muốn coi cho nó tới đây, ví dụ vậy. Coi tới đó. Rồi, tiếp theo đó là bước thứ hai là chúng ta lại muốn quay chỗ khác. Ví dụ đây đi. Và cuối cùng á, đó, cuối cùng á, tới khúc này chúng ta bắt đầu chọn Scale to Fit, về lại đàng hoàng, về lại đầy đủ. Để chúng ta thử chiếu coi nha. Đó, nó zoom vô góc này, sau đó nó về trở lại đàng hoàng. Lại nha. Đó. Rồi chúng ta thử lại. Đây, zoom in fan, chúng ta thu cái hình này nhỏ lại, chọn ngay tiêu điểm là cái ngay giữa nồi nước đi, ví dụ vậy. Đó, sau đó thì cái này chúng ta cho nó hoạt động dài ra, và cho đến đây á, gần cuối á, chúng ta chọn về Scan to Fit, hoặc là Add to Inside thì chọn một cái điểm khác nữa. Rồi, cuối cùng mới về là Scale to Fit. Rồi thử nha. Đó, điểm 1 là ngay trung tâm cái nồi đó. Điểm 2 thì nó rút lên cái chỗ cái phần trên tay á. Và điểm thứ 3 là nó về lại bình thường. Đã như vậy thì cái hình ảnh nó sẽ chuyển động êm dịu hơn và sinh động hơn. Mình bắt được cái cận cảnh, rồi cảnh xa, cảnh gần, rồi nó chuyển động từ hướng này qua hướng kia. Đó, cho nên cái lệnh mà animation mà Smart Focus này khá hay. Tuy nhiên các bạn phải thực hành thì nhiều thì nó mới thuần thục. Rồi, video về hướng dẫn Camtasia phần 2 đến đây là hết. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin hẹn gặp lại trong video phần 3 về cái hướng dẫn các cái hiệu ứng âm thanh, âm nhạc trong Camtasia 9 phần 3. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.